Trong cuộc sống có rất nhiều sự việc xảy ra làm ta không vừa ý. Để đáp lại những tình huống không vừa ý đó, chúng ta thường hay phàn nàn, oán trách. Hay khi nhìn nhận một sự vật, sự việc nào đó, chúng ta thường chỉ nhìn ở một góc nhìn, một khía cạnh mà thôi. Trong video ngày hôm nay, kênh Suy Ngẫm sẽ giới thiệu đến các bạn 3 câu chuyện. Nghe xong 3 câu chuyện này, hy vọng các bạn sẽ hiểu đời, hiểu mình hơn và sẽ ứng xử tốt hơn thế giới quan, nhân sinh quan ở hiện tại. Câu chuyện thứ nhất. Một anh thanh niên thỉnh giáo thiền sư: Đại sư, có người nói con là thiên tài, cũng có người mắng chửi con là đồ ngốc. Còn ngài thì ngài thấy thế nào? Thầy cầu nhìn nhận bản thân mình như thế nào? Vị thiền sư hỏi lại. Anh thanh niên nhất thời không biết trả lời thế nào. Nhưng gạo vẫn là gạo. Cũng như vậy, cậu vẫn chính là bản thân cậu. Có triển vọng như thế nào là được quyết định bởi việc cậu nhìn nhận bản thân mình ra sao. Chàng thanh niên trong phút chốc đã sáng tỏ thông suốt. Qua câu chuyện trên, ta thấy mọi thứ đều có tính không và có tính tiềm năng vô hạn. Chẳng hạn như cân gạo bình thường chỉ có mình nó thì đâu ai biết nó là gạo. Chỉ khi có chúng ta chỉ định cho nó tên gọi là gạo thì nó mới có tên là gạo. Khi dùng gạo, ta có thể làm được rất nhiều thứ, như gạo dùng để nấu thành cơm, gạo dùng để làm bánh, gạo dùng để nấu rượu, vân vân. Như vậy, mọi vật, kể cả con người đều có tiềm năng vô hạn. Do đó, chúng ta là người như thế nào là do bản thân chúng ta nhìn nhận bản thân mình ra sao. Câu chuyện thứ hai. Chàng trai trẻ hỏi bậc trí giả: làm thế nào mới có thể trở thành một người vui vẻ, đừng mang đến niềm vui và hạnh phúc cho người khác? Trí giả cười đáp: có 4 loại cảnh giới, cậu có thể lĩnh ngộ điều tuyệt vời đó. Trước tiên, hãy xem bản thân mình là người khác. Đây là vô ngã. Kế đến, hãy xem người khác thành bản thân mình. Đây là từ bi. Sau đó nữa, cần phải xem người khác thành người khác. Đây là trí huệ. Cuối cùng, hãy xem bản thân là chính bản thân mình. Đây là tự tại. Như vậy, nếu trong cuộc sống chúng ta ngộ được 4 điều trên, thì bản thân chúng ta sẽ vui vẻ, hạnh phúc và chúng ta sẽ mang được hạnh phúc đến với người khác. Bởi lẽ, khi chúng ta xem bản thân mình là người khác hoặc xem người khác thành bản thân mình, thì từng suy nghĩ, từng hành vi của chúng ta cũng sẽ khác đi. Chúng ta biết nghĩ cho người khác, biết thấu hiểu cho người khác, thì hành vi chúng ta cũng sẽ khác. Tính ích kỷ của bản thân chúng ta sẽ ít đi, cái tôi của chúng ta cũng sẽ vơi đi, mà nhường chỗ cho sự thông cảm, chia sẻ lẫn nhau, thì những hành vi chưa tốt đẹp, hành vi chưa chuẩn mực đạo đức, kể cả những hành vi bạo lực sẽ không còn xảy ra, mà thay vào đó là hành vi chuẩn mực, đối nhân xử thế sẽ tốt đẹp hơn, thì cuộc sống sẽ an nhiên hơn, con người sống với nhau có tình có nghĩa hơn. Câu chuyện thứ ba. Vị thiền sư có một đồ đệ thường hay oán trách. Một ngày kia, thiền sư bỏ một nắm muối vào trong một cái ly, bảo người đệ tử uống. Người đệ tử nói: mặn chết mất thôi. Thiền sư lại cho nhiều muối hơn vào trong một cái ao, bảo vị tử nếm thử nước trong hồ. Vị đệ tử uống xong nói: thật tinh khiết, ngọt ngào. Vị thiền sư nói: đau khổ trong sinh mệnh cũng giống như muối vậy. Mặn nhạt của nó được quyết định bởi vật chứa đựng nó. Thế con mong làm một ly nước hay là một cái hồ nước đầy? Còn bạn thì sao?
Trong cuộc sống của mỗi chúng ta đều rất khác nhau, và bạn có thể như một hồ nước đầy, chứa được nhiều hơn những trải nghiệm sống, những cảm xúc đau đớn, yêu thương, giận hờn. Hãy biến mỗi ngày sống trên đời là một điều đáng nhớ. Hãy biến mỗi phút giây quý giá của bản thân trở thành điều ý nghĩa đối với mình.